Điện tử Miền Đông xin chào các bạn và các anh em chơi âm thanh DIY. Lại tiếp tục test loa, dòng loa KEF của hãng. Đó là dòng loa của Anh Quốc. Đây, hôm trước mấy anh em có giao lưu, cũng có đưa video lên nhưng mà nó cũng chưa rõ ràng. Thì hôm nay Điện tử Miền Đông lại ghép một cái biến áp output với cái loa 40 để ghép với loa kép này. Thì trên video này Điện tử Miền Đông sẽ test hai bài, một cái đĩa CD của cà phê Blue, sử dụng phôi gold, nó có cái loại phôi gốc mà không phải phôi gold, và test khoảng nửa bài với cái đĩa Thiên Hà. Rồi, hiện tại là Điện tử Miền Đông vẫn sử dụng chiếc âm ly đèn bút bôn. Phần mạch thì Điện tử Miền Đông sử dụng có 2 cây thôi, còn hãng này sử dụng đến 5 cây. Thì Điện tử Miền Đông là làm cái power đây, gain nó nhỏ nhưng độ động, độ dynamic của nó rất là tốt. Nó sử dụng là có 2 cây và 4 cây là L34 của Nhật. CD qua trực tiếp và cái input thì mẫu này là xài 6 DIY-8 2 cây nên gain cũng đã lớn rồi. Nếu hơi AU á thì mình sẽ đẩy cái gain lên, volume lên khoảng chừng hơn 3 giờ thì nó mới bằng gain ở 12 giờ rưỡi này. Thì chẳng hạn như 12 AT hoặc là 6 DIY-8 thì gain sẽ lớn hơn 12 AU7. Và bộ loa này Điện tử Miền Đông đã ghép thành công với mấy anh em chơi, thì đánh giá với cái loa này khá là tốt. Thì những cái loa này thì đôi khi nó vô nó không hợp lắm. Đây các bạn thấy những cái loa toàn dải, mỗi loa toàn dải nó có ưu điểm một cái dải riêng biệt, nhưng mà mình ghép với cái loa nó có hợp hay không. Rồi khi mình chơi, anh em nào chơi ghép loa mà nó không hợp thì cứ trả về nguyên bản, vì cái crossover mình không có đụng chạm vào, vẫn chơi như SINH hoặc là có thể chơi âm thanh DIY. Rồi, Điện tử Miền Đông mời các bạn nghe nhạc một bài trên đĩa cà phê Blue trước, bài số 3. Đây nó hiện chữ HDCD. Đây HDCD. Đĩa gòn nó hiện lên. I can see in your eyes, I can hear it in your sighs, feel your touch and release. The thrill is gone. For love is all. Love was grand when love was new. Birds were singing, skies were blue. Now it don't appear to you. The thrill is gone. This is the end. So I pretend and let it linger.
Rồi điện tử Miền Đông test một đoạn, sẽ đổi cái CD, test một bài nhạc bên cái đĩa THANH. Bắt lấy mình cho. Cũng bài số 3. Gain cỡ 12 giờ rưỡi. Test cái bài của trên cái đĩa THANH chút cho cái loa này luôn. Rồi điện tử Miền Đông lại test cái đĩa THANH với cái bài của chăm. Đĩa này trên đầu CD nó không có hiện HD CD. Đây, cái gain cũng vẫn như cũ. Good morning is what she said. Sweet candy before we get out of bed. And good loving to brighten up the day. Just a little something you're on your way. It's a beautiful life.
when you rediscover a pleasant surprise when you open your eyes and it feels like the first time. It's a beautiful life. Bỏ cái lo bát, lo ấy à, bát chồng nè. Cool water is running over me, sweet sister. You bring me to my knees, and I'll keep dreaming of you Rồi, được. and all that you do to me. It's a beautiful life. When you love another, a beautiful life. When you rediscover a pleasant surprise, when you open your eyes and it feels like the first time. It's a beautiful life. It's a beautiful life. Hey. Rồi, video đã dài. Điện tử Miền Đông xin phép test tại đây. Có 3 bài và bài cuối Điện tử Miền Đông có bỏ cái loa toàn giải ra thì để cho cái chất âm nghe, các bạn nghe trực tiếp trên cái loa nguyên bản của hãng kép. Loa kép này là của hãng của Anh Quốc sản xuất. Rồi, Điện tử Miền Đông xin chào và hẹn các bạn trong những video sau.